Xin khá là lâu rồi mình bắt đầu mới quay lại cái Glam Skin Up, cái series về skincare này của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người về cái skincare night routine mới của mình. Da mình dạo gần đây kiểu nó cũng hơi bị kiểu mụn ẩn chút xíu nên là mình phải chuyển ra cái bộ sản phẩm này. Đó chính là bộ sản phẩm của hãng VT Cosmetics. Bạn nào mà là fan của BTS thì chắc là sẽ không còn lạ gì với hãng này, tại vì BTS đã có thời gian từng làm đại diện cho hãng này tại Hàn Quốc rồi. Nên hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người xem các bước chăm sóc da của mình buổi tối khi mà da mình đang hơi bị mụn thì sẽ thế nào nhé. Và bộ sản phẩm này chính là bộ sưu tập mới nhất của VT Cosmetics dành cho các loại da khô này, da mụn này, da có vấn đề hoặc là da nhạy cảm. Và bước đầu tiên thì mình sẽ dùng em Super Hyaluronic Foam Cleanser để rửa mặt. Em này thì có tận là 300ml nên là dùng sẽ rất là lâu đấy. Da mình thì cũng đã tẩy trang rồi nên bây giờ mình sẽ rửa mặt. A few moments later. Và em này thì khi mà mình tẩy trang xong rồi mình rửa mặt làm em này là đủ để cuốn trôi lớp make up rồi. Và để chắc chắn là lớp make up của mình đã hoàn toàn được tẩy sạch và lỗ chân lông sẽ được kiểu se hít hơn thì mình sẽ dùng thêm mặt nạ sồi bọt cũng đến từ nhà VT và rất nhiều mặt nạ như thế này. Điều mà làm mình rất thích ở em mask này đó chính là những hạt bóng li ti sủi bọt vỡ trên da vô cùng là thư giãn. Lớp bọt này sẽ giúp cuốn bay bã nhờn và tẩy sạch tế bào chết ở trong da. Và bình thường thì tiếp theo sẽ là bước toner, nhưng mà cái em mặt nạ sủi bọt này đã giúp mình có thể bỏ qua bước toner tại vì da của mình bây giờ đã hoàn toàn căng bóng cực kỳ sạch sẽ rồi, nên là mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo của bộ sản phẩm VT này, đó chính là em Emulsion. Em Emulsion này thì cấp ẩm tận sâu, mang lại cảm giác mềm mượt, có hiệu quả cân bằng dầu và độ ẩm, mang lại lớp màng ẩm mỏng, nhẹ sử dụng một thời gian thì sẽ có cảm giác là làn da căng bóng và mềm mượt. Mình rất là hài lòng về độ ẩm thẩm thấu dưỡng da của em này, không có cái cảm giác nhờn ở trên da ấy. Và bước cuối cùng thì đó chính là em Sleeping Mask này đây. Đây mình có một cái hộp chuyên đựng cái em Sleeping Mask của VT Cosmetics. Như mình đã chia sẻ các lần trước thì là mình rất thích sử dụng mặt nạ ngủ, tại vì chỉ cần thoa một em này thôi là đầy đủ các bước serum này, cream này, mask luôn để có thể yên tâm đi ngủ. Vậy nên hôm nay mình lại sử dụng Sleeping Mask. Có một sản phẩm nữa mình muốn chia sẻ với mọi người, đó chính là em VT Smoother này của dòng Sisa. Em này thì có thể thay cho cream, giúp làm dịu da tức thì. Mình hay sử dụng khi mà mỗi khi mà mình kiểu đi training hay là đi ngoài trời nắng nóng về thì mình sẽ bôi em này lên thì làm dịu da ngay lập tức. Da bị kiểu hay nóng rát hay là cháy da thì da mình sẽ kiểu dịu xuống, rất là thích. Và ngoài ra em này thì không chỉ kiểu bôi lên mặt được mà mình còn bôi được lên body luôn, và thậm chí là bôi cả lên tóc nữa. Và sau khi skincare xong thì mình cũng muốn chia sẻ với mọi người một số tips để mình có thể skincare nhanh gọn lẹ hơn. Chỉ với 5 sản phẩm vừa rồi thì mọi người có thể skincare cả sáng cũng như là lẫn tối luôn. Sáng thì sử dụng sữa rửa mặt Emulsion Smoother, tối thì như mình vừa chia sẻ trước đấy. Còn combo thì những bạn chăm sóc da nhanh gọn mà cần hiệu quả thì mình recommend là đầu tiên là sữa rửa mặt này Emulsion Sleeping Mask, hoặc có thể là sữa rửa mặt Emulsion và Smoother. Và mình sẽ dẫn link hàng chính hãng để mọi người có thể tham khảo và mua bộ sản phẩm giống mình ở bên dưới nhé. Và ngoài ra thì bạn nào thích bộ sản phẩm này thì bộ sản phẩm này cũng có đang khuyến mãi rất là lớn nên mọi người có thể tham khảo và đừng bỏ qua những cơ hội này nhé. Còn bây giờ thì đã hết clip rồi. Cảm ơn mọi người đã xem hết tập sinh ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những